Xin chào các bạn! Hồ sơ tuyển sinh Fulbright là hồ sơ quan trọng mà ứng viên cần hoàn thành khi ứng tuyển vào Đại học Fulbright Việt Nam. Thông qua những gì ứng viên nộp và chia sẻ trong bộ hồ sơ, Ban tuyển sinh Đại học Fulbright Việt Nam sẽ có cơ sở xem xét về sự phù hợp của ứng viên đối với các tiêu chí và định hướng tuyển sinh của nhà trường, từ đó đưa ra kết quả tuyển sinh và học bổng nếu có. Video này sẽ hướng dẫn ứng viên các thao tác để chuẩn bị hồ sơ và hoàn thành hồ sơ tuyển sinh và học bổng Fulbright tại trang ứng tuyển trực tuyến apply.fulbright.edu.vn. Bây giờ hãy cùng bắt đầu nhé! Trước khi bắt đầu việc làm hồ sơ tuyển sinh Fulbright, một lời khuyên nhỏ dành cho ứng viên đó là các bạn hãy vào trang website chính thức của Đại học Fulbright tại fulbright.edu.vn để tìm hiểu về một số thông tin về Fulbright như định hướng tuyển sinh, điều kiện tuyển sinh, tiêu chí tuyển sinh cũng như mô hình giáo dục, chương trình đào tạo của Fulbright hiện tại. Việc này sẽ giúp bạn có cái nhìn tổng quan về những gì Fulbright đang tìm kiếm trong mỗi ứng viên, cũng như giúp mỗi ứng viên có những cảm nhận đầu tiên về việc bản thân có phù hợp với môi trường và định hướng mà Đại học Fulbright Việt Nam đang hướng tới hay không. Một lưu ý nữa là mỗi ứng viên chỉ được nộp duy nhất một bộ hồ sơ trong kỳ tuyển sinh niên khóa 2026-2030, nên các bạn hãy cố gắng dành thời gian chuẩn bị và trau chuốt bộ hồ sơ của mình trước khi nộp nhé. Để bắt đầu làm hồ sơ tuyển sinh Fulbright, các bạn cần truy cập vào trang ứng tuyển trực tuyến tại địa chỉ apply.fulbright.edu.vn, hoặc bạn cũng có thể nhấn vào nút Apply hoặc ứng tuyển trên website của Fulbright để được dẫn trực tiếp đến trang ứng tuyển trực tuyến. Tại giao diện của trang đăng nhập, nếu đã có tài khoản đăng nhập, bạn cần nhập email và password của tài khoản và nhấn Login để vào trang hồ sơ tuyển sinh cá nhân của mình. Nếu chưa có tài khoản đăng nhập, bạn cần tạo một tài khoản mới bằng cách nhấn vào Sign up now, nhập vào các thông tin yêu cầu, nhấn đồng ý cho phép Fulbright lưu trữ thông tin cá nhân và nhấn đăng ký. Sau đó, hệ thống sẽ gửi thông tin vào email bạn vừa nhập. Bạn làm theo hướng dẫn để tạo một tài khoản mới. Thông tin tài khoản bao gồm email và password là những thông tin bạn cần lưu giữ lại cẩn thận. Những thông báo về kết quả tuyển sinh sau này cùng một vài thông tin khác sẽ được gửi cho bạn thông qua tài khoản này. Vì vậy, đừng quên thông tin để đăng nhập vào tài khoản nhé. Trường hợp quên mật khẩu đăng nhập vào tài khoản, bạn có thể nhấn vào Forgot your password, điền vào email đã tạo tài khoản và làm theo hướng dẫn để tạo lại mật khẩu mới. Đồng thời, trong suốt quá trình tuyển sinh, Ban tuyển sinh cũng sẽ liên lạc, trao đổi với bạn thông qua email bạn dùng để tạo tài khoản. Vì vậy, tốt nhất hãy sử dụng một địa chỉ email mà bạn sử dụng thường xuyên để liên tục cập nhật các thông tin từ Ban tuyển sinh Fulbright một cách kịp thời nhất. Sau khi đăng nhập, giao diện chính của trang hồ sơ tuyển sinh Fulbright sẽ hiện lên. Tại góc phải của giao diện này, bạn có thể tìm thấy email tài khoản của bạn, phần lựa chọn ngôn ngữ và mã số hồ sơ tuyển sinh của mình. Lưu ý, mã số hồ sơ của bạn chỉ được khởi tạo khi bạn đã hoàn thành phần số 0, consent của bộ hồ sơ tuyển sinh trong tab hồ sơ Admissions. Trang Home cung cấp những thông tin quan trọng về các kỳ tuyển sinh, mốc thời gian và những cập nhật đáng lưu ý trong năm nay. Ứng viên được khuyến nghị đọc kỹ phần này để nắm rõ về chương trình học bổng và chương trình học phí toàn phần, cũng như việc áp dụng lệ phí nộp hồ sơ. Trong quá trình hoàn thiện hồ sơ, bạn có thể quay lại trang Home bất cứ lúc nào để đọc lại các thông tin quan trọng kể trên bằng cách nhấn vào biểu tượng chữ Fulbright ở góc trái trên cùng của giao diện hồ sơ. Sau khi đọc kỹ thông tin tại trang Home, bạn có thể bắt đầu mở hồ sơ bằng cách nhấn nút Apply Now hoặc My Application trên thanh menu phía trên. Ngay bên cạnh là nút Browse Knowledge, nơi bạn có thể tìm thấy thêm hướng dẫn và lời khuyên hữu ích để hoàn thiện hồ sơ. Ngoài ra, bạn cũng có thể kết nối và cập nhật thông tin từ Ban tuyển sinh thông qua các kênh liên lạc ở cuối trang như Facebook, Instagram hoặc Zalo. Lưu ý hiện tại trang ứng tuyển trực tuyến hoạt động tốt nhất với máy tính để bàn, laptop và các trình duyệt web như Google Chrome, Firefox, Safari và chưa hỗ trợ phiên bản trên các thiết bị như điện thoại thông minh. Hãy sử dụng các thiết bị và trình duyệt được khuyên dùng trong suốt quá trình hoàn thành hồ sơ để cho trải nghiệm tốt nhất và tránh các lỗi không mong muốn nhé. Sau khi đăng nhập lần đầu và nhấn nút Apply Now, My Application trên thanh menu phía trên, tại giao diện chính của hồ sơ tuyển sinh Fulbright,
bạn sẽ thấy mục Scholarship Intent Form. Đây là nơi để bạn cho ban tuyển sinh biết liệu bạn có nguyện vọng tham gia chương trình học bổng, cũng như xác nhận bạn có đáp ứng điều kiện dự tuyển dựa trên năm tốt nghiệp trung học phổ thông hay không. Bạn vui lòng đọc kỹ các nội dung trong form, cân nhắc, tự đánh giá năng lực, thành tích của bản thân cũng như hoàn cảnh tài chính gia đình để đưa ra các lựa chọn phù hợp. Sau khi nhập đầy đủ các thông tin và nhấn nộp, hệ thống sẽ kiểm tra và thông báo cho bạn biết bạn có đủ điều kiện nộp đơn vào Đại học Fulbright hay không. Cho dù bạn đủ hay không đủ điều kiện nộp đơn, thì các tab Admissions và Scholarships, nếu bạn chọn tham gia chương trình học bổng, sẽ xuất hiện để bạn truy cập hoặc hoàn thành bộ hồ sơ tuyển sinh và học bổng nếu có của mình. Tuy nhiên, chỉ những ứng viên đáp ứng điều kiện nộp đơn mới được ban tuyển sinh chính thức xem xét. Với những trường hợp chưa đủ điều kiện, hồ sơ chỉ mang tính tham khảo, giúp bạn có cơ hội làm quen và chuẩn bị trước cho quá trình ứng tuyển chính thức sau này khi đã đáp ứng yêu cầu. Một ứng viên sẽ phải hoàn thành hồ sơ tuyển sinh và hồ sơ học bổng nếu có chọn tham gia chương trình học bổng. Bạn sẽ phải hoàn thành và nộp hồ sơ tuyển sinh tại tab Admission trước. Chỉ sau khi nộp thành công bộ hồ sơ tuyển sinh, bạn mới có thể nhấn nộp hồ sơ học bổng tại mục Scholarship để được xét kết quả học bổng. Sau đây, chúng ta sẽ tiếp tục với các thao tác hoàn thành bộ hồ sơ tuyển sinh và học bổng nhé. Khi nhấn vào tab Admissions, toàn bộ giao diện bộ hồ sơ tuyển sinh sẽ xuất hiện. Trường hợp ứng viên có chọn tham gia chương trình học bổng, các bạn sẽ thấy 7 thành phần của bộ hồ sơ ở phía bên ngoài cùng bên trái, như trong giao diện này. Trường hợp ứng viên chọn không tham gia chương trình học bổng, các bạn chỉ cần hoàn thiện 6 thành phần của bộ hồ sơ, không bao gồm phần giải thưởng học thuật. Ở chính giữa của giao diện cũng là phần có diện tích lớn nhất, là phần nội dung chính của từng thành phần hồ sơ. Các bạn chủ yếu thao tác hoàn thiện hồ sơ mình trong phần này. Trước khi đi chi tiết vào từng thành phần của bộ hồ sơ tuyển sinh, một điều quan trọng các bạn cũng cần biết là cách thức để theo dõi tiến độ hoàn thành hồ sơ của mình, cũng như cách lưu lại hồ sơ đang làm để tiếp tục hoàn thành trong những lần đăng nhập sau. Hiện nay, các thành phần của bộ hồ sơ tuyển sinh bên tay trái sẽ có icon hình tròn bên trái của từng thành phần. Những phần chưa hoàn thành sẽ là icon màu cam. Còn nếu phần nào bạn đã hoàn thành, icon sẽ chuyển thành màu xanh lá cây có dấu tích. Một khi bạn đã hoàn thành toàn bộ bộ hồ sơ thì sẽ có dấu tích xanh cho cả 7 thành phần của hồ sơ. Lúc này, nút Submit mới hiện ra và chuyển thành màu xanh để bạn nhấn nộp hồ sơ của mình cho Fulbright. Đồng thời, ở trong từng thành phần của hồ sơ thì cũng sẽ được chia thành các mục như 1.1, 1.2, 1.3. Các mục nào đã hoàn thành thì tên của mục đó sẽ từ màu đỏ chuyển thành màu xanh lá cây, và các dòng nào đã hoàn thành cũng có dấu tích màu xanh lá cây bên phải dòng đó. Để hệ thống lưu trữ lại những thông tin bạn đã nhập và ghi nhận một mục nào đó đã hoàn thành hay chưa, sau khi nhập xong một mục nào đó, bạn cần nhấn nút Save ở cuối của mục để hệ thống lưu lại thông tin bạn đã nhập, và đồng thời bạn cũng cần nhấn nút Check My Progress ở thanh dọc bên trái để hệ thống ghi nhận bạn đã hoàn thành phần đó. Ví dụ hiện tại trên màn hình, mục 1.2 chưa được hoàn thiện và nó đang hiển thị như thế này. Sau khi đã hoàn tất các câu trả lời cho mục này, bạn cần nhấn Save để lưu lại những gì mình đã điền. Đồng thời, để kiểm tra phần này của mình đã hoàn thành hay chưa, bạn nhấn tiếp nút Check My Progress. Nếu bạn đã hoàn thành phần này, dòng đầu mục của mục này sẽ chuyển thành màu xanh như các bạn đang thấy. Về ngôn ngữ của bộ hồ sơ tuyển sinh, trong 7 thành phần hồ sơ, Admissions hiện tại thì hiện có phần không, Consent là phần bạn có thể xem được bằng tiếng Anh lẫn tiếng Việt. Ngôn ngữ của 6 thành phần còn lại sẽ là hoàn toàn bằng tiếng Anh. Tương tự, ngôn ngữ của hồ sơ học bổng cũng được hiển thị bằng tiếng Anh. Tuy nhiên, về ngôn ngữ dùng để hoàn thiện hồ sơ tuyển sinh, tab Admissions thì ứng viên có thể linh động sử dụng tiếng Anh hoặc tiếng Việt. Ban tuyển sinh khuyến khích các bạn sử dụng ngôn ngữ nào mà mình cảm thấy thoải mái nhất để sử dụng trong bộ hồ sơ. Ngôn ngữ cần sử dụng để hoàn thiện hồ sơ học bổng, tab Scholarships sẽ phụ thuộc vào từng học bổng cụ thể. Học bổng Fulbright University, học bổng Nguyễn Phương Family và học bổng Bright Futures yêu cầu ứng viên trả lời bằng tiếng Anh, trong khi học bổng Nguyễn Tùng Lâm yêu cầu ứng viên hoàn thiện hồ sơ bằng tiếng Việt. Đối với học bổng
HV Foundation Impact và học bổng dành cho ứng viên có hoàn cảnh đặc biệt. Các bạn có thể chọn trả lời bằng tiếng Anh hoặc tiếng Việt, tùy theo ngôn ngữ mà bạn cảm thấy thoải mái nhất. Trong lần đầu mở hồ sơ, bạn cần vào phần 0.consent, đọc thông tin và nhấn I accept để xác nhận bạn đã đọc, hiểu và đồng ý với những quy định và chính sách của Fulbright khi thực hiện hồ sơ này. Sau bước đồng ý với chính sách của Fulbright, các thành phần còn lại của bộ hồ sơ sẽ được mở ra để bạn bắt đầu làm hồ sơ của mình. Hãy đọc kỹ những lưu ý trước khi làm hồ sơ để đảm bảo quá trình hoàn thành hồ sơ của mình được suôn sẻ bạn nhé. Phần 1. Applicant Information là phần mà các bạn sẽ chia sẻ về một vài thông tin của bản thân mình. Phần này gồm 3 mục là 1.1 Personal Information, nơi bạn điền một số thông tin cá nhân của mình như họ tên, ngày sinh, giới tính, căn cước công dân, vân vân. Trong phần này, bạn cũng sẽ cần tải lên hệ thống bản chụp hoặc bản scan căn cước công dân hoặc hộ chiếu hoặc giấy tờ định danh khác của mình. Các bạn nhớ đừng quên ấn Save trước khi làm mục tiếp theo nhé. Mục 1.2 Contact Information là mục để các bạn điền thông tin liên lạc của mình, gồm địa chỉ thường trú, địa chỉ nơi ở hiện tại của bạn. Hãy điền chính xác những thông tin này để ban tuyển sinh có thể liên lạc đến bạn khi cần trong những bước tiếp theo của quá trình tuyển sinh. Mục 1.3 Declaring Disability là mục để các bạn chia sẻ những khiếm khuyết, khuyết tật của bản thân nếu có, cả về thể chất lẫn tinh thần, đã và đang ảnh hưởng lớn đến việc học tập nói chung hoặc ứng tuyển vào Fulbright của bạn nói riêng. Nếu không có những vấn đề trên, bạn hãy chọn No cho câu hỏi Do you have any disability health condition to declare? Nếu có, hãy chọn Yes cho câu hỏi này và chia sẻ thêm cho ban tuyển sinh biết những thông tin chi tiết hơn về khiếm khuyết, khuyết tật hoặc bệnh tâm lý này của bạn. Sau khi hoàn thiện mỗi mục, bạn nhớ nhấn nút Save và Check My Progress nhé. Phần 2, Family Information là phần bạn sẽ chia sẻ thông tin về gia đình của mình. Phần này gồm 3 mục. Mục 2.1 Parents là mục bạn nhập thông tin về bố và mẹ của mình. Đầu tiên, bạn trả lời câu hỏi về số lượng, sau đó sẽ nhập một vài thông tin về bố mẹ của bạn trong mục này như họ tên, thông tin liên lạc, trình độ học vấn, nơi công tác. Mục 2.2 Guardians, Other Family Members là mục bạn nhập thông tin về người giám hộ của mình nếu có, hoặc thông tin các thành viên khác trong gia đình. Bạn cũng sẽ trả lời câu hỏi về số lượng người giám hộ hoặc thành viên khác trong gia đình, sau đó nhập một vài thông tin về người giám hộ hoặc thành viên khác trong gia đình của bạn trong mục này. Mục 2.3 Legacy Information là mục bạn chia sẻ thông tin về việc bạn có người thân nào trong gia đình đã hoặc đang theo học tại Đại học Fulbright Việt Nam hay không, hoặc những chương trình tiền thân của Đại học Fulbright. Nếu không, bạn trả lời No cho câu hỏi này và nếu có, bạn chọn Yes, sau đó điền thêm một vài thông tin về người thân đó trong mục này. Một lưu ý mà ban tuyển sinh luôn nhắn gửi đến các bạn đó là mỗi khi hoàn thành mục nào, hãy nhấn Save và Check My Progress để lưu lại những gì bạn đã điền trong mục đó nhé. Phần 3, Academic Information là phần bạn sẽ chia sẻ những thông tin về học thuật của mình. Phần này có 8 mục như sau. Mục 3.1 Current or Most Recent High School. Ở mục này, thông tin trường trung học phổ thông mà bạn đang hoặc đã theo học gần đây nhất sẽ được tự động điền dựa trên thông tin bạn chia sẻ ở phần Sign Up. Trong trường hợp thông tin đó không còn chính xác nữa, bạn có thể điền lại trường cũng như tỉnh thành tương ứng. Tiếp theo, tại mục 3.2 Other High School, các bạn sẽ nhập trường trung học phổ thông khác mà bạn đã từng theo học ngoài môi trường đã nhập thông tin trên mục 3.1. Bạn hãy nhập số lượng các trường trung học khác mà bạn đã học nếu có, nhập một số thông tin về những trường trung học này. Mục 3.3 High School Grade là mục mà bạn sẽ chia sẻ về điểm số trong những năm học trung học phổ thông của mình. Bắt đầu từ lớp 10, bạn chọn chương trình học của mình trong danh sách. Sau đó, bạn điền điểm số tương ứng cho từng chương trình học được yêu cầu trên hồ sơ. Fulbright yêu cầu ứng viên chia sẻ thông tin điểm lớp 10 và 11. Nếu bạn có điểm lớp 12 hoặc lớp 13, nếu như bạn học chương trình hệ Anh Quốc, bạn có thể chia sẻ lên bộ hồ sơ. Trường hợp chương trình học của bạn không có trên danh sách được đưa ra, bạn chọn Other Curriculum, chia sẻ thông tin về chương trình học này, điểm trung bình cũng như tải bảng điểm lên bộ hồ sơ nhé. Lưu ý khi điền bảng điểm này, đó là với trường hợp các dạng điểm số. Dạng thập phân thì bạn hãy điền số dạng dấu phẩy thập phân,
ví dụ 8,8 thay vì 8.8. Sau khi điền xong bảng điểm, bạn cũng cần đăng tải file chụp, scan từ bảng điểm gốc của mình, trong đó thể hiện những thông tin bạn vừa nhập tại bảng điểm trên hệ thống. Hãy lưu ý, bảng điểm hợp lệ là bảng điểm thể hiện rõ các thông tin về họ tên học sinh, lớp, trường, điểm trung bình từng môn học, điểm trung bình cả năm và phải là file từ bảng điểm gốc, không được sử dụng file đã được chỉnh sửa hoặc file đã đánh máy lại. Khi upload bảng điểm lên hệ thống, bạn cũng cần đặt tên file bảng điểm của mình một cách có hệ thống theo quy chuẩn chung. Bạn có thể tìm hiểu cách đặt tên file ở phần Browse Knowledge nhé. Mục 3.4 ACT SAT Score cho bạn không gian để chia sẻ kết quả của các bài thi chuẩn hóa như SAT và ACT nếu có. Các bạn lưu ý là ngoài yêu cầu về tiếng Anh, Fulbright không có yêu cầu bắt buộc các bạn nộp các bài thi chuẩn hóa nào khác, nên nếu không có điểm SAT hoặc ACT, các bạn chọn lựa chọn không nộp điểm và đi đến phần tiếp theo nhé. Mục 3.5 là phần để ứng viên có thể chia sẻ điểm thi Advanced Placement hay còn gọi là AP. Nếu bạn có điểm thi AP thì chọn Yes và tải kết quả điểm lên bộ hồ sơ nhé. Nếu không thì bạn chọn No và di chuyển đến mục tiếp theo của bộ hồ sơ. Mục 3.6 là mục English Requirement. Mục này là mục để xác nhận các bạn đã hiểu rõ những quy định về điều kiện tiếng Anh của Fulbright trong kỳ tuyển sinh năm nay. Trong mục này, bạn đọc kỹ một lần nữa những quy định về điều kiện tiếng Anh của trường và chọn những câu trả lời thuộc trường hợp hiện tại của bạn. Ví dụ, nếu tại thời điểm hiện tại bạn đã đạt yêu cầu tiếng Anh của Fulbright thì bạn sẽ chọn vào lựa chọn đầu tiên Yes, I have obtained an English score that meets Fulbright requirement by the time I submit this application. Hoặc nếu tại thời điểm bạn làm hồ sơ, bạn chưa đạt được yêu cầu tiếng Anh của Fulbright thì bạn chọn lựa chọn cuối cùng No, I have not met the English requirement as listed above. Với những bạn thuộc trường hợp được miễn yêu cầu tiếng Anh theo quy định, có thể chọn những lựa chọn còn lại. Sau đó, mục này cũng sẽ yêu cầu bạn đăng tải tài liệu để xác nhận cho lựa chọn vừa rồi của bạn. Ví dụ trường hợp đã có chứng chỉ đạt tiếng Anh, bạn có thể đăng tải trong phần này, cũng như đối với các trường hợp được miễn yêu cầu tiếng Anh đầu vào. Các bạn cũng cần nộp giấy tờ chứng minh mình đủ điều kiện được miễn điều kiện tiếng Anh như giấy chứng nhận học sinh giỏi tiếng Anh cấp tỉnh, thành phố, hoặc học bạ tại trường quốc tế bạn đang theo học, hoặc những giấy tờ khác để bổ trợ cho việc chứng minh trường hợp của mình đủ điều kiện được miễn đầu vào tiếng Anh. Và nhớ đừng quên ấn Save trước khi làm tiếp mục tiếp theo nhé. Mục 3.7 Other College, University là mục bạn nhập thông tin về các trường cao đẳng, đại học mà bạn đã hoặc đang theo học. Nếu bạn chưa từng học cao đẳng đại học, hãy chọn No cho câu hỏi này. Nếu đã từng theo học cao đẳng đại học, bạn có thể chọn Yes, sau đó ấn Add More để điền thông tin về những trường và chương trình bạn đã từng theo học. Đồng thời, đối với những chương trình đại học cao đẳng bạn đã theo học ít nhất một học kỳ trở lên, bạn được yêu cầu phải nộp bảng điểm cho quá trình học tại các chương trình này trong phần Upload Files. Mục 3.8 Disciplinary History là phần bạn chia sẻ thêm về việc trong quá khứ bạn có gặp phải vấn đề nào về hạnh kiểm hoặc kỷ luật học đường hay không. Nếu có, bạn chọn Yes và chia sẻ về vấn đề này trong quá khứ. Nếu không, bạn chọn No. Việc bạn nộp những vấn đề về hạnh kiểm hoặc kỷ luật trong quá khứ sẽ không gây ảnh hưởng đến kết quả tuyển sinh của bạn tại Fulbright. Ban tuyển sinh Fulbright muốn nhìn thấy những sự thay đổi và cải thiện đi lên của từng ứng viên sau những vấp ngã hay rào cản. Việc chia sẻ này sẽ giúp ban tuyển sinh hiểu hơn về bạn, nhìn nhận bạn ở trong một bức tranh tổng thể hơn của riêng bạn. Phần này chỉ hiện trên bộ hồ sơ tuyển sinh nếu ứng viên chọn tham gia chương trình học bổng, bao gồm học bổng tài năng và học bổng dành cho ứng viên có hoàn cảnh đặc biệt. Nếu bạn là ứng viên của chương trình học phí toàn phần, hồ sơ tuyển sinh của bạn sẽ không có phần này. Academic Award là nơi bạn chia sẻ về những giải thưởng học thuật mà bạn có. Những giải thưởng học thuật mà bạn có thể nộp trong phần này là những giải thưởng học thuật nhận được thông qua các cuộc thi chính quy được tổ chức bởi các cơ quan, tổ chức uy tín. Bạn chọn số lượng giải thưởng muốn chia sẻ, sau đó chọn tên giải thưởng trong danh sách. Nếu giải thưởng của bạn không có tên trong danh sách, bạn có thể chọn các lựa chọn Other. Sau đó bạn điền tiếp một số thông tin khác về giải thưởng này và đăng tải bằng khen, chứng nhận bên dưới. Trường hợp bạn không có giải thưởng học thuật, bạn chọn số lượng là 0, nhấn Save và đi đến phần tiếp theo nhé.
Fulbright tuyển sinh theo triết lý tuyển sinh toàn diện và việc bạn có giải thưởng học thuật sẽ giúp cho trường thấy được năng lực học tập và phẩm chất ham học hỏi, một trong những tiêu chí xét tuyển của Fulbright. Tuy nhiên, đó không phải là cách duy nhất để bạn chứng minh bạn có những phẩm chất mà Fulbright đang tìm kiếm. Bạn vẫn có thể nộp những trải nghiệm học thuật khác hay bài nghiên cứu của bạn, những suy nghĩ, mối quan tâm của bạn về các chủ đề học thuật hoặc làm nổi bật những thế mạnh khác của bạn ngoài học thuật ở phần tiếp theo của hồ sơ tuyển sinh. Phần 5. Non-Academic Awards and Activities là không gian để bạn chia sẻ về những hoạt động và giải thưởng phi học thuật mà bạn có. Bạn chọn số lượng hoạt động và giải thưởng phi học thuật muốn chia sẻ, sau đó nhập thông tin chi tiết hơn và đăng tải hình ảnh, tài liệu để minh chứng cho từng hoạt động, giải thưởng bạn có. Phần này không yêu cầu ứng viên phải đăng tải hình ảnh hay chứng nhận, nên nếu không có, bạn cũng đừng lo nhé. Hãy tận dụng không gian của phần Reflection 150 từ để giúp ban tuyển sinh hiểu rõ hơn các hoạt động và giải thưởng bạn chia sẻ cũng như ảnh hưởng của nó đối với bạn và sự phát triển của mình. Ngoài ra, bạn có thể tìm hiểu thêm ở mục Browse Knowledge ở thanh trên cùng về mô tả như thế nào là Activities hay Non-Academic Award cũng như một vài hướng dẫn khác để hoàn thành phần này thuận lợi và khoa học nhất. Phần 6. Additional Information là phần để chia sẻ với ban tuyển sinh một số thông tin thêm của bạn. Phần này bao gồm 2 mục như sau. Mục Let Fulbright Know About You là phần để bạn chia sẻ thêm những thông tin về bản thân mà bạn chưa có cơ hội để chia sẻ về nó trong những phần trước của hồ sơ. Những thông tin thêm này có thể là giải thích về điểm số hoặc khả năng học thuật của bạn, hoặc những chia sẻ về các đam mê, đời sống cá nhân hay đơn giản là chia sẻ về xuất thân và hoàn cảnh của bạn. Nếu chọn sẽ viết mục này, bạn sẽ có giới hạn 300 từ để chia sẻ về những thông tin thêm đó. Mục Academic Interest là nơi bạn trả lời những câu hỏi cuối cùng của bộ hồ sơ này về một số dự định tương lai của bạn nếu trở thành một sinh viên Fulbright, bao gồm mùa học mà bạn định nhập học, ngành học, lĩnh vực, các hoạt động và câu lạc bộ tại Fulbright mà bạn đang quan tâm cùng một số thông tin khác. Các bạn lưu ý nhấn nút Save sau mỗi lần hoàn thiện các mục của hồ sơ tuyển sinh. Sau đó nhấn Check My Progress để hệ thống lưu lại thông tin nhé. Trong mục 0 General Information, bạn sẽ tìm thấy những thông tin tổng quan về các chương trình học bổng mà Fulbright đang có, cũng như các mốc thời gian nộp hồ sơ. Nếu muốn ứng tuyển cho học bổng nào, bạn hãy nhấn vào học bổng đó ở cột bên tay trái, chọn câu trả lời Yes. Nếu không muốn ứng tuyển học bổng, bạn chọn câu trả lời No, tôi không muốn ứng tuyển cho học bổng này. Tiếp theo, mình sẽ đến phần giải thích kỹ hơn về hồ sơ học bổng Fulbright University năm nay nhé. Học bổng Fulbright University cho niên khóa 2026-2030 là một bài self-portrait từ 300 đến 600 từ. Bạn có thể hiểu đơn giản như sau. Đây là cơ hội để bạn giới thiệu về chính mình một cách toàn diện, không chỉ tập trung vào một sự kiện hay khía cạnh duy nhất. Bạn nên chia sẻ về quá trình trưởng thành, những gì bạn đạt được, giá trị bạn trân trọng và động lực thúc đẩy bạn tiến về phía trước. Có thể đề cập đến nhiều khía cạnh khác nhau, ví dụ thành tích học tập và lĩnh vực bạn quan tâm, các dự án cá nhân, sản phẩm sáng tạo hay ý tưởng riêng thể hiện sự tò mò, sáng tạo hoặc chủ động của bạn. Hoạt động, vai trò lãnh đạo hay đóng góp cho cộng đồng thể hiện sự gắn bó và quan tâm đến người khác. Những trải nghiệm, bước ngoặt quan trọng giúp định hình suy nghĩ, giá trị hoặc mục tiêu sống của bạn. Nói ngắn gọn, bài viết này giống như một bức chân dung đa chiều bằng lời để ban tuyển sinh hiểu rõ bạn là ai, bạn quan tâm đến điều gì và bạn muốn tạo ra các tác động như thế nào trong tương lai. Lưu ý là hồ sơ học bổng Fulbright University phải được hoàn thiện bằng tiếng Anh. Bạn cũng có thể tải lên những tài liệu bổ trợ cho self-portrait của mình, ví dụ như chứng nhận học thuật, sản phẩm tự thiết kế, nghiên cứu. Như vậy, trong video này, ban tuyển sinh vừa hướng dẫn bạn hoàn thành hồ sơ tuyển sinh và hồ sơ học bổng Fulbright University. Hy vọng các thông tin trong video sẽ giúp các bạn hoàn thành bộ hồ sơ tuyển sinh và học bổng được suôn sẻ nhất. Trong quá trình hoàn thành hồ sơ, nếu có bất kỳ câu hỏi hay vướng mắc nào, bạn hãy liên lạc với ban tuyển sinh thông qua email apply@fulbright.edu.vn, hotline 028 7303 7788 hoặc Zalo 090 263 5105 để được giải đáp nhé.
Chúc bạn hoàn thành hồ sơ tuyển sinh và học bổng Fulbright một cách tốt nhất trong khả năng của mình và hãy luôn là chính mình trong hồ sơ của bạn nhé. Xin chào các bạn.